mission is to listen to the views of the Vietnamese consumer. Trước hết thì tôi xin dành vài lời để giới thiệu về Cimigo. Cái mục tiêu của Cimigo đấy là lắng nghe cái quan điểm của người tiêu dùng Việt Nam. We want to hear what Vietnamese consumers are saying about the products they buy and the services they buy and what they need. Chúng tôi muốn nghe những người Việt Nam, những người tiêu dùng Việt Nam, họ mong muốn điều gì, họ cần điều gì về những cái sản phẩm và dịch vụ mà họ mua. We want to take the voice of the Vietnamese consumer and put it into the boardroom of the companies of Vietnam. Chúng tôi muốn lắng nghe cái tiếng nói của người tiêu dùng và chúng tôi sẽ truyền tải những cái tiếng nói này đến những cái công ty đang thực hiện đang có cái thành công ở Việt Nam. We believe that Cimigo can help the business community of Vietnam grow, because successful businesses grow by producing services and goods that people want. Chúng tôi hy vọng là chúng tôi có thể giúp cho cái tình hình kinh doanh ở Việt Nam phát triển, bởi vì các cái công ty thì họ có thể cung cấp các cái sản phẩm và dịch vụ theo cái yêu cầu của người tiêu dùng và mong muốn của người tiêu dùng. And successful businesses know what people want by listening to the consumer, and Cimigo provides that voice of the consumer. Và những cái công ty mà thành công này thì họ biết rằng họ phải lắng nghe cái người tiêu dùng, và chúng tôi Cimigo là cái nơi mà chúng tôi có thể truyền tải cái thông điệp, cái tiếng nói của người tiêu dùng đến với những cái công ty này. So Cimigo has invested in a large infrastructure in order to be able to listen to Vietnamese consumers. Và Cimigo đã đầu tư vào một cái cơ sở hạ tầng lớn, cả về vật chất lẫn con người, để thực hiện cái mục tiêu của chúng tôi, đó là lắng nghe tiếng nói của người tiêu dùng. So we started in 2003 in Vietnam, and we expanded very quickly across Vietnam. But now we have offices in India, China, Hong Kong, Macau, and we're expanding to other countries in Southeast Asia as well. Cimigo bắt đầu mở từ năm 2003 và đã nhanh chóng mở rộng ra các cái thành phố ở Việt Nam, và trong một thời gian nhanh chóng thì Cimigo đã có văn phòng tại Ấn Độ, Trung Quốc, Hồng Kông, Macau, và hiện giờ còn đang tiếp tục mở rộng ra các cái lãnh thổ khác. So in Vietnam, we have extensive operations. We have 7 insight teams, 130 full-time staff, 600 part-time staff who go out and listen to consumers, 7 offices, and call center operations. That means we can telephone people throughout the whole country. Và để việc điều này thì chúng tôi có một lực lượng mạnh mẽ với 7 nhóm research, hơn 130 full staff và hơn 600 part-time staff. Tôi có văn phòng ở 7 thành phố ở Việt Nam và có cái call center, tức là cái tổng đài để có thể cover toàn bộ các tỉnh thành phố trong cả nước, có nghĩa là chúng tôi có thể gọi điện thoại đến tất cả các tỉnh thành trong cả nước. But we know that Vietnam is changing. Consumers are communicating in new ways. Nhưng mà chúng tôi biết là Việt Nam đang thay đổi, và càng ngày thì người tiêu dùng họ càng kết nối theo những cách mới, cách khác. Consumers are expressing themselves in different places, and the internet has totally changed the communication landscape in Vietnam. Và người tiêu dùng biểu tỏ cái thái độ, cái mong muốn, cái lời nói của họ bằng ở những cái nơi khác nhau, và cái internet là một cái phương tiện đã hoàn toàn thay đổi cái trang về communication, về truyền thông ở Việt Nam. So you'll see in the report, some of the details we present later, there are more people online in Vietnam than in all the people, not just online people, but all the people, all the adults and all the children combined in Sweden, Norway, Iceland, Finland and Denmark. In fact, there's more people online than in the whole of Scandinavia. Và trong cái báo cáo sắp tới đây chúng tôi sẽ giới thiệu, thì các bạn có thể thấy là cộng đồng dân số online, tức là cái cư dân mạng ở Việt Nam, có cái số lượng lớn hơn cái tổng dân số nói chung, không riêng gì dân số online của các nước Thụy Điển, Na Uy, Ireland, Phần Lan và Đan Mạch cộng lại. So we believe this has a huge implication
for the business community in Vietnam, especially in marketing and advertising, because there's a huge number of people online who we can communicate via the internet. Chính vì bởi vì cái thông tin này nên chúng tôi tin là đây là một cái thông tin và một cái ảnh hưởng rất lớn cho tất cả các công ty khi mà họ muốn thực hiện cái chiến dịch truyền thông của mình thông qua mạng internet, bởi vì cái con số người online ở Việt Nam rất lớn. Đây là một cái triển vọng rất là lớn cho họ. Because of this, Cimigo has changed too. We have the largest online managed internet panel for quantitative research. Và Cimigo cũng có một số thay đổi mới để giải quyết cái tình hình này. Và chúng tôi đã có một cái cộng đồng Cimigo online với hơn 10.000 thành viên lần đầu tiên tại Việt Nam. Which we call Cimigo Live. Và chúng tôi gọi đấy là Cimigo Live. And we also do this, we can also do qualitative research online as well, with the community discussing issues. Ngoài cái nhóm cộng đồng Cimigo Live là quantitative, tức là định tính, thì chúng tôi còn có quantitative online, tức là định lượng. Chúng tôi cũng có thể online panel là định lượng, còn cái này là định tính, chúng tôi cũng có thể làm online. So, as I know you're journalists, you often have many questions. If you have questions that you think your readers will be interested in, and you would like us to investigate, to ask a question to Vietnamese consumers, please send your questions to us, and we will ask the questions. So it's a special service for the press of Vietnam. Và đặc biệt nếu anh chị có bất cứ câu hỏi gì và các chị nghĩ là độc giả có thể hứng thú với điều này, thì mời các anh chị gửi thông tin, tôi sẽ sẵn sàng trả lời tất cả các thông tin này. But today, enough about Cimigo, but today is about NetCitizens. This is a big report. We really wanted to understand the full activity in Vietnam, but not just in Ho Chi Minh City and Hanoi, but across the real urban population of Vietnam. Cái chủ đề chính của hôm nay là về báo cáo NetCitizens Việt Nam, và cái báo cáo này để hiểu rõ hơn về những cái hoạt động người ta thực hiện online, và cái báo cáo này không chỉ được thực hiện tại Hồ Chí Minh, Hà Nội, mà thực sự là tất cả dân số thành thị tại Việt Nam. You will see that we challenge some ideas about internet usage in Vietnam. Chúng tôi mở rộng một số cái thông tin về tình hình sử dụng internet tại Việt Nam. But we distribute this big report for free because we want to help all the business community and anyone in Vietnam who's interested in understanding the online community in Vietnam. And we look forward to sharing our expertise. Và chúng tôi có công bố cái thông tin báo cáo này hoàn toàn miễn phí để cho tất cả những người mà họ có hứng thú thì họ có thể có cái hiểu biết rõ hơn về cái tình hình online, tình hình internet và cái môi trường internet ở Việt Nam như thế nào. Và chúng tôi muốn share, chúng tôi muốn gửi đến tất cả các bạn những cái mà chúng tôi làm. So first of all, I would like to introduce Lucas over here. Lucas is our NetCitizens project lead. He's in charge of online. He has extensive experience in market industry research. Lucas has a PhD in marketing. He's from Switzerland, so a very robust background in Swiss management. And Lucas is in charge of our online research, and he will take you through the findings of NetCitizens. Và sau đây thì tôi xin giới thiệu các anh chị Lucas. Lucas là nhóm trưởng của cái dự án NetCitizens này, và Lucas có 8 năm kinh nghiệm, và thời Lucas có học vị tiến sĩ. Anh là người tiến sĩ, và Lucas in charge cái nhóm online research, tức là nghiên cứu trực tuyến tại Cimigo. And before I hand over, when you leave, down here we have some printed reports, so you can take this away. They're in Vietnamese,